4 người bước vào trang viên Oletus. Một người muốn tự mình phán xét tội phạm, một người tin tuyệt đối vào pháp luật, một người nghiên cứu tội ác dưới danh nghĩa khoa học, và người cuối cùng là một kẻ giết người xem cái chết như nghệ thuật. Thoạt nhìn, trò chơi số 2 có vẻ là cuộc đối đầu giữa 3 người đại diện cho công lý và một tên sát nhân hàng loạt. Nhưng bên trong trang viên Oletus không có ranh giới nào giữa người tốt và kẻ xấu rõ ràng đến vậy. Bởi trước khi trò chơi kết thúc, người muốn xét xử lại trở thành nạn nhân, người bảo vệ pháp luật buộc phải tự tay giết nghi phạm, kẻ nghiên cứu tội phạm trở thành người tiếp tay cho một vụ án mạng. Còn tên sát nhân, dù cuối cùng không thể sống sót, vẫn chứng minh được điều hắn muốn chứng minh. Chỉ cần đặt công lý vào một hoàn cảnh đủ tuyệt vọng, những người bảo vệ nó sẽ tự phá bỏ nguyên tắc của chính mình. Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh của Lo. Và đây là toàn bộ diễn biến cốt truyện về trò chơi số 2 tại trang viên Oletus. Phần 1. 4 người và 4 định nghĩa về công lý. Trò chơi số 2 có 4 người tham gia: Keegan Nicholas, mã số 211; Jack, mã số 202; Philip, mã số 203; Edmund Reed, mã số 204. Điểm chung của cả 4 là cuộc đời họ đều gắn liền với luật pháp, tội phạm hoặc những vụ án chưa được giải quyết. Nhưng mỗi người lại có một định nghĩa hoàn toàn khác nhau về công lý. Keegan tin rằng nếu pháp luật không thể trừng trị kẻ có tội, một người nào đó phải trực tiếp thực hiện phán quyết. Edmund tin vào chứng cứ, thủ tục điều tra và quyền được xét xử của nghi phạm. Philip tuyên bố rằng việc nghiên cứu tội phạm có thể giúp xã hội nhận diện và ngăn chặn cái ác. Còn Jack không quan tâm đến đúng hay sai. Đối với hắn, giết người chỉ là một hình thức nghệ thuật. Chính sự khác biệt ấy đã biến trò chơi số 2 thành một trong những thí nghiệm tâm lý tàn nhẫn nhất từng diễn ra tại Oletus. Phần 2. Quá khứ của Keegan. Keegan sinh ra trong một gia đình có truyền thống liên quan đến pháp luật. Tuy có năng lực và kiến thức vượt trội, cô không được phép chính thức trở thành người đưa ra phán quyết chỉ vì mình là phụ nữ. Vị trí đó thuộc về anh trai cô, Harold. Nhưng Harold không phải một người bảo vệ công lý. Ông nhận hối lộ, làm sai lệch các phán quyết và sử dụng quyền lực để phục vụ lợi ích cá nhân. Keegan phải đứng phía sau, xử lý hồ sơ và âm thầm sửa chữa những sai lầm mà anh trai gây ra. Cô tin rằng mình mới là người thật sự có đủ năng lực để phân biệt đúng sai. Khi nhận ra Harold sẽ không bao giờ thay đổi, Keegan quyết định tự mình hành động. Cô bí mật cho thạch tín vào thức ăn của anh trai. Harold không chết ngay, nhưng sức khỏe suy yếu đến mức không còn khả năng tiếp tục làm việc. Keegan sau đó sử dụng danh nghĩa của Harold để đưa ra các phán quyết thay ông. Trong suy nghĩ của cô, hành động ấy không phải tội ác. Đó là cách duy nhất để loại bỏ một kẻ tham nhũng và trao lại công lý cho những người xứng đáng. Nhưng ngay từ thời điểm ấy, Keegan đã bước qua ranh giới mà cô muốn dùng để xét xử người khác. Cô bảo vệ công lý bằng chất độc. Cô kết tội Harold mà không cần một phiên tòa. Và cô tin rằng một kết quả đúng có thể biện minh cho mọi phương thức được sử dụng để đạt đến kết quả đó. Tư tưởng ấy sẽ quyết định toàn bộ hành động của Keegan tại Oletus. Đồng thời, nó cũng báo trước phương thức khiến cô phải trả giá. Phần 3. Jack và nghệ thuật giết người. Người thứ hai là Jack, kẻ bị nghi ngờ đứng sau chuỗi án mạng của The Ripper. Jack có vẻ ngoài lịch thiệp, cách nói chuyện nhẹ nhàng và sự am hiểu đặc biệt về nghệ thuật. Nhưng phía sau lớp vỏ ấy là một kẻ giết người không có cảm giác hối hận. Jack không phủ nhận rằng hành động của mình là tội ác. Hắn chỉ không cho rằng điều đó có ý nghĩa. Trong mắt Jack, cơ thể con người, nỗi sợ hãi và khoảnh khắc sự sống biến mất đều có thể trở thành một phần của nghệ thuật. Hắn không cần phải tự thuyết phục rằng mình đang bảo vệ xã hội. Hắn cũng không cần biến nạn nhân thành những kẻ đáng bị trừng phạt. Jack giết người đơn giản vì hắn muốn làm điều đó. Đây là điểm khiến hắn khác với 3 người còn lại. Keegan, Edmund và Philip đều cần một lý tưởng để biện minh cho hành động của mình. Chỉ có Jack không cần bất kỳ lý do đạo đức nào. Vì vậy, những lời buộc tội, sự nghi ngờ và cảm giác tội lỗi gần như không thể tác động đến hắn. Phần 4. Philip và tội phạm hoàn hảo. Người thứ ba là Philip, nghệ nhân sáp. Philip từng nghiên cứu một học thuyết cho rằng đặc điểm của tội phạm có thể được nhận diện thông qua khuôn mặt và cấu trúc cơ thể. Em gái ông, Christina, là người hỗ trợ Philip trong quá trình nghiên cứu. Nhưng sau khi Christina bị sát hại, thế giới quan của Philip bắt đầu biến dạng. Ông bảo quản thi thể em gái bằng sáp và tiếp tục truy tìm những người mà mình xem là tội phạm. Một số người sau đó bị Philip biến thành tượng sáp dưới danh nghĩa nghiên cứu và trừng phạt cái ác. Philip muốn tạo ra một cuộc triển lãm dành cho Christina. Nhưng để hoàn thành bộ sưu tập, ông còn thiếu một mẫu vật cuối cùng. Một kẻ có thể được xem là tội phạm hoàn hảo. Và khi đến trang viên Oletus, Philip đã tìm thấy Jack. The Ripper không chỉ phù hợp với những lý thuyết mà Philip theo đuổi. Hắn còn là một kẻ giết người nổi tiếng, nguy hiểm và chưa từng bị pháp luật xét xử. Đối với Philip, cơ thể của Jack có thể trở thành tác phẩm quan trọng nhất trong toàn bộ cuộc triển lãm. Vấn đề là Jack vẫn còn sống. Và Philip không đủ khả năng trực tiếp đánh bại một tên sát nhân nguy hiểm như hắn. Vì vậy, ông cần một người khác làm việc đó thay mình. Phần 5. Edmund và công lý theo thủ tục. Người cuối cùng là Edmund Reed. Edmund là một viên cảnh sát đang điều tra những vụ án liên quan đến Jack. Ông lần theo nghi phạm đến Oletus với mục tiêu thu thập bằng chứng, bắt giữ Jack rồi đưa hắn trở về để xét xử. Khác với Keegan, Edmund không cho rằng một người có quyền tự mình kết tội nghi phạm. Dù Jack nguy hiểm đến đâu, ông vẫn muốn tuân thủ quy trình. Phải có chứng cứ, phải có một cuộc điều tra, và phải có một phiên tòa chính thức. Đó không chỉ là phương pháp làm việc của Edmund. Đó còn là nguyên tắc giúp phân biệt một cảnh sát với một kẻ sử dụng bạo lực theo ý muốn cá nhân.
nhưng Oletus sẽ liên tục đẩy Edmund vào những tình huống khiến niềm tin ấy bị lung lay. Câu hỏi của thí nghiệm không phải Edmund có thể bắt Jack hay không. Câu hỏi thật sự là ông có thể giữ được nguyên tắc của mình trong bao lâu. Phần 6. Jack đến trang viên Oletus. Cuộc gặp giữa Keegan và Jack bắt đầu trong một đêm mưa. Khi Jack xuất hiện tại trang viên, Keegan lập tức chú ý đến những điểm bất thường. Hắn vừa đi qua một quãng đường dưới trời mưa, nhưng quần áo vẫn tương đối sạch sẽ. Jack liên tục lau đầu ngón tay như muốn loại bỏ một dấu vết nào đó. Cách hắn quan sát căn phòng cũng không giống một vị khách bình thường. Keegan bắt đầu nghi ngờ rằng trước khi đến Oletus, Jack vừa thực hiện một hành động không muốn người khác phát hiện. Hai người sau đó đứng trước một bức tranh và nói chuyện về nghệ thuật, cho rằng thiện và ác chỉ là những khái niệm được con người tạo ra. Đối với hắn, giá trị của một tác phẩm không nằm ở đạo đức, mà nằm ở cảm xúc nó tạo ra cho người quan sát. Trong cuộc trò chuyện, Jack đặc biệt nhắc đến hình ảnh những đôi mắt khép lại. Lời nhận xét nghe có vẻ như một câu nói về nghệ thuật, nhưng với Keegan, nó giống một lời cảnh báo. Không chỉ đang nhìn bức tranh, hắn đang quan sát cô. Tiếng bước chân, dáng vẻ và phản ứng của Keegan đều trở thành những chi tiết mà Jack ghi nhớ. Ngay từ cuộc gặp đầu tiên, cô có thể đã được hắn lựa chọn làm mục tiêu. Phần 7. Keegan từ chối hợp tác. Edmund nhanh chóng nhận ra Keegan cũng đang điều tra Jack. Ông xem giấy phép thu thập chứng cứ của cô và hỏi mục đích thật sự khiến cô xuất hiện tại trang viên. Keegan cho biết mình đang đại diện cho Harold, thẩm phán trị an của Limerick. Cô muốn điều tra Jack và đưa ra phán quyết đối với hắn. Edmund đồng ý rằng Jack cần phải bị ngăn chặn. Ông đề nghị hai người hợp tác, cùng thu thập đủ chứng cứ rồi đưa nghi phạm rời khỏi Oletus để xét xử theo pháp luật. Nhưng Keegan từ chối. Theo cô, nếu hệ thống pháp luật thật sự hoàn hảo, Jack đã không thể tiếp tục tự do sau hàng loạt vụ án. Việc một kẻ như hắn vẫn có thể đứng trong phòng khách của Oletus và bình luận về nghệ thuật chính là bằng chứng cho thấy quy trình tồn tại một lỗ hổng. Keegan muốn hành động ngay lập tức. Dù phải một mình đối đầu với Jack, cô vẫn sẽ tự mình thực hiện phán quyết. Edmund cố gắng thuyết phục nhưng không thành công. Khi Keegan mở cửa rời khỏi phòng, cô nhìn thấy một bóng người đứng trong phần tối của hành lang. Không có tài liệu nào xác nhận người đó là ai. Nhưng cả Jack lẫn Philip đều có lý do để theo dõi cuộc trò chuyện. Quyết định từ chối Edmund đã khiến Keegan mất đi người đồng hành đáng tin cậy nhất. Và từ thời điểm ấy, cô bắt đầu bị cô lập. Phần 8. Bức thư tội trạng. Trong giai đoạn đầu, Keegan, Edmund và Philip dường như hình thành một liên minh tạm thời chống lại Jack. Cả ba đều có kiến thức về tội phạm. Cả ba đều tuyên bố mình đứng về phía công lý. Nhưng liên minh ấy chỉ tồn tại trên bề mặt. Một bức thư sau đó được đặt trên bàn ăn. Nội dung bức thư phơi bày quá khứ và những hành động bí mật của từng người. Jack là nghi phạm của hàng loạt vụ giết người. Keegan từng sử dụng thạch tín đầu độc chính anh trai mình rồi chiếm quyền đưa ra các phán quyết. Philip đã biến nhiều người thành tượng sáp dưới danh nghĩa nghiên cứu và trừng phạt tội phạm. Phần nội dung liên quan đến Edmund chưa được công bố đầy đủ, nhưng bức thư vẫn đủ sức phá hủy niềm tin giữa những người tham gia. Keegan không còn có thể xem Philip là một học giả vô hại. Edmund không thể chấp nhận việc Keegan tự kết tội và đầu độc Harold. Còn Philip cũng không thật sự muốn Jack bị bắt trước khi hắn hoàn thành vai trò trong kế hoạch của mình. Ba người tưởng rằng mình thuộc cùng một phe, bắt đầu đánh giá lại định nghĩa về công lý của nhau. Chỉ có Jack gần như không bị ảnh hưởng. Hắn chưa bao giờ cần người khác tin rằng mình là người tốt. Hắn cũng không cảm thấy xấu hổ khi bị xem là một tên sát nhân. Trong khi ba người còn lại mắc kẹt giữa lý tưởng và tội lỗi của chính mình, Jack vẫn tiếp tục theo đuổi mục tiêu. Và mục tiêu ấy chính là Keegan. Phần 9. Cuốn sổ của Philip. Một thời gian sau, Jack đến phòng của Philip với lý do muốn thảo luận về nghệ thuật. Philip cho hắn xem cuốn sổ ghi chép những vụ án được sử dụng trong quá trình nghiên cứu. Trong đó có 2 trường hợp đặc biệt. Trường hợp thứ nhất xảy ra tại Paris. Một tên tội phạm bị bắt nhờ kỹ thuật nhận dạng dấu vân tay. Sau khi hắn bị hành quyết, cảnh sát tạo ra một chiếc đầu bằng sáp để nghiên cứu đặc điểm cơ thể của tội phạm. Philip quan tâm đến giá trị khoa học của phương pháp này. Jack lại chỉ chú ý đến giá trị nghệ thuật của vật mẫu. Trường hợp thứ hai kể về một người phụ nữ cho quá nhiều thạch tín vào thức ăn khiến chồng mình bị đầu độc. Người phụ nữ bị kết án tù chung thân, nhưng chuỗi chứng cứ của vụ án không thực sự hoàn chỉnh. Nếu hiện trường không thể được kiểm tra đầy đủ, nguyên nhân cái chết có thể không bao giờ được xác định. Đó là ví dụ về một vụ án gần như hoàn hảo. Jack đặc biệt quan tâm đến trường hợp này. Sau cuộc trò chuyện, cuốn sổ chứa những phương thức phạm tội biến mất. Ban đầu, Philip cố mô tả đây chỉ là một tai nạn. Ông đang giải thích nghiên cứu, còn Jack tình cờ biết được phương thức gây án. Nhưng báo cáo được công bố sau đó cho thấy đó không phải toàn bộ sự thật. Philip đã chủ động cung cấp cho Jack cách tạo ra một vụ án hoàn hảo. Ông biết Jack đang tìm kiếm nạn nhân. Ông muốn tên sát nhân hoàn thành kế hoạch. Nạn nhân được lựa chọn chính là Keegan. Phần 10. Cái chết của Keegan. Đến cuối tháng 6, Jack thực hiện kế hoạch. Identity 5 chưa trực tiếp tái hiện toàn bộ quá trình Keegan bị sát hại. Các tài liệu cũng không nói rõ cô đã ăn hoặc uống chất độc vào thời điểm nào. Tuy nhiên, cuốn sổ của Philip, tình trạng của nạn nhân và các báo cáo sau đó đều cho thấy Jack đã sử dụng phương thức đầu độc bằng thạch tín hoặc một cách thức rất gần với vụ án được ghi lại trong cuốn sổ. Keegan Nicholas, đối tượng 211, bị loại khỏi trò chơi. Đây là một sự trớ trêu tàn nhẫn. Keegan từng bí mật sử dụng thạch tín để trừng phạt Harold mà không thông qua xét xử. Cuối cùng, chính cô lại trở thành nạn nhân của một vụ án được xây dựng từ phương thức tương tự. Người từng tin rằng kết quả quan trọng hơn, quy trình giờ đây không còn cơ hội tự bảo vệ mình bằng chứng cứ hay pháp luật.
Jack đã đạt được mục tiêu. Nhưng cái chết của Keegan mới chỉ là bước đầu tiên trong kế hoạch của Philip. Phần 11. Bức thư nặc danh. Sau cái chết của Keegan, một bức thư nặc danh được để lại cho Edmund. Người viết cho rằng chính sự cố chấp của Edmund đối với công lý theo thủ tục đã gián tiếp dẫn đến cái chết của cô. Nếu Edmund chấp nhận khống chế hoặc trừng phạt Jack sớm hơn, Keegan có thể vẫn còn sống. Bức thư còn nhắc tới cuốn sổ chứa phương thức thực hiện vụ án hoàn hảo. Người viết bức thư chính là Philip. Mục đích của ông là chuyển một phần trách nhiệm sang Edmund, phá vỡ niềm tin của viên cảnh sát và buộc ông phải hành động chống lại Jack. Ngày 30 tháng 6, Edmund ghi lại suy nghĩ của mình trong trang cuối của một cuốn sổ. Ông phản đối lời buộc tội. Người gây ra tổn hại không thể cứu vãn cho Keegan là Jack, không phải Edmund. Nhưng điều đó không có nghĩa ông hoàn toàn không bị ảnh hưởng. Edmund biết mình từng có cơ hội hành động sớm hơn. Ông cũng hiểu rằng sự kiên trì với thủ tục đã tạo ra khoảng thời gian để Jack tiếp cận Keegan. Edmund cho rằng người gửi thư đang sử dụng cảm giác tội lỗi như điều kiện cho một cuộc trao đổi. Tuy nhiên, vì Philip chủ động nhắc tới cuốn sổ thất lạc, Edmund lại tin rằng người này ít nhất đang tạm thời đứng về phía công lý. Ông không nhận ra Philip chính là người đã đưa phương thức gây án cho Jack. Phần 12. Niềm tin của Edmund sụp đổ. Lúc này, trò chơi chỉ còn lại 3 người. Keegan đã chết. Jack biết Edmund và Philip đều nắm giữ những thông tin có thể buộc tội mình. Edmund hiểu rằng nếu tiếp tục chờ đợi, Jack có thể ra tay thêm một lần nữa. Ở cuối báo cáo ngày 30 tháng 6, Edmund nhớ lại quan điểm của Keegan. Tội ác có thể không bao giờ bị pháp luật trừng trị. Ông viết rằng nếu điều đó thật sự xảy ra, đây sẽ là lần cuối cùng mình sử dụng quyền lực của một cảnh sát. Lời tuyên bố ấy cho thấy niềm tin của Edmund đã bắt đầu sụp đổ. Ban đầu, ông muốn bắt Jack, đưa hắn rời khỏi trang viên rồi xét xử đúng quy trình. Nhưng sau cái chết của Keegan, Edmund quyết định trực tiếp đối đầu và kết thúc vụ án ngay tại Oletus. Keegan từng từ bỏ thủ tục vì tin rằng pháp luật hành động quá chậm. Edmund giữ lấy thủ tục lâu hơn cô. Nhưng cuối cùng, ông cũng bị đẩy đến cùng một lựa chọn. Phần 13. Trận chiến cuối cùng với The Ripper. Ngày 1 tháng 7, Edmund tìm đến Jack. Một cuộc chiến dữ dội xảy ra giữa hai người. Jack sử dụng lưỡi dao gây ra một vết thương sâu trên ngực Edmund, khiến ông mất rất nhiều máu. Nhưng lần này, The Ripper không thể chạy thoát. Chưa có bằng chứng xác thực Jack bị giết bởi súng đạn hay dao đâm, chỉ biết rằng dù bị thương nặng, Edmund vẫn hạ được Jack. Kẻ giết người từng nhiều lần tránh khỏi sự truy đuổi của cảnh sát, cuối cùng nằm chết bên trong một trang viên, không xuất hiện trong bất kỳ hồ sơ xét xử chính thức nào. Jack đã bị trừng phạt, nhưng hắn không bị bắt, không có phiên tòa, không có bản án, không có cơ hội để những tội ác của hắn được đưa ra trước công chúng. Edmund đã ngăn Jack tiếp tục giết người. Đồng thời, ông cũng phá bỏ nguyên tắc mà mình cố bảo vệ từ đầu trò chơi. Đối với Edmund, vụ án dường như đã kết thúc. Ông chỉ cần sống sót, đưa thi thể Jack ra ngoài và hoàn thành báo cáo điều tra. Nhưng khi viên cảnh sát đang nằm trên sàn vì mất máu, cánh cửa căn phòng bất ngờ mở ra. Philip bước vào. Phần 14. Philip lộ diện. Ban đầu, Edmund tưởng người đồng hành đến để cứu mình. Nhưng Philip không hề tiến lại gần viên cảnh sát bị thương. Ông bước thẳng đến thi thể Jack. Philip cúi xuống, lau vết máu trên khuôn mặt của The Ripper, rồi quan sát cơ thể hắn với sự ngưỡng mộ chân thành. Ông không nhìn Jack như một nghi phạm. Ông đang nhìn một tác phẩm. Trong khoảnh khắc ấy, Edmund hiểu ra toàn bộ sự thật. Philip là người cung cấp phương thức thực hiện vụ án hoàn hảo. Philip đã tạo điều kiện để Jack sát hại Keegan. Philip cũng là người viết bức thư nặc danh, đẩy trách nhiệm sang Edmund và kích động ông đối đầu với Jack. Ông đã sử dụng cả 3 người còn lại để hoàn thành mục tiêu của mình. Keegan trở thành nạn nhân giúp chứng minh phương thức phạm tội. Jack trở thành tội phạm hoàn hảo. Còn Edmund trở thành hung khí loại bỏ Jack để Philip có thể lấy được thi thể mà không cần trực tiếp chiến đấu với một tên sát nhân nguy hiểm. Philip chưa bao giờ thật sự đứng về phía công lý. Ông muốn Jack hoàn thành vụ án hoàn hảo. Sau đó, ông muốn chính Jack phải chết để cơ thể của hắn có thể trở thành mẫu vật cuối cùng trong cuộc triển lãm dành cho Christina. Phần 15. Edmund bị bỏ lại. Edmund cố gắng đứng lên để bắt Philip vì hành vi tiếp tay cho vụ giết người. Nhưng vết thương trên ngực khiến ông lập tức ngã xuống. Trong cơn tức giận, Edmund hét lên rằng tất cả đều là lỗi của Philip. Câu nói ấy có thể đã chạm vào ký ức đau đớn nhất của nghệ nhân sáp. Sau cái chết của Christina, Philip cũng từng phải đối diện với lời buộc tội rằng mọi chuyện là lỗi của ông. Philip vốn đang phớt lờ, Edmund bỗng dừng lại. Ông quay đầu, tiến đến rồi lạnh lùng đánh ngã viên cảnh sát. Philip đặt chân lên vết thương trên ngực Edmund. Một tay ông lướt qua khuôn mặt viên cảnh sát như đang đo đạc cấu trúc của một mẫu vật mới. Tay còn lại sử dụng sáp nóng để cố định cơ thể Edmund xuống sàn. Cơn đau khiến Edmund bất tỉnh. Khi tỉnh lại, Philip đã biến mất. Thi thể của Jack cũng không còn ở đó. Mọi dấu vết cho thấy Philip đã mang xác The Ripper rời đi để biến hắn thành tác phẩm cuối cùng dành cho cuộc triển lãm của Christina. Tuy nhiên, trò chơi chưa xác nhận bức tượng ấy có thật sự được hoàn thành hay không. Edmund vẫn sống đủ lâu để viết báo cáo cuối cùng bằng bàn tay bị thương. Ông ghi lại sự thật về Philip, Jack và cái chết của Keegan. Dòng cuối báo cáo cho biết với tình trạng thương tích hiện tại, đây có thể là tài liệu cuối cùng ông còn khả năng gửi đi. Sau đó, Edmund Reed không được nhắc lại. Ông có thể đã chết vì mất máu sau khi hoàn thành bản báo cáo. Cũng có thể người của trang viên đã tìm thấy và đưa ông đến một nơi khác. Cho đến hiện tại, kết cục cuối cùng của Edmund vẫn chưa được xác nhận. Philip là người duy nhất được biết chắc đã rời khỏi căn phòng trong trạng thái còn sống.
Phần 16. Kết quả của trò chơi số 2. Như vậy kết quả của trò chơi số 2 có thể được tóm tắt như sau. Keegan Nicholas, mã số 211, bị Jack sát hại trong một vụ án được xây dựng dựa trên phương thức do Philip cung cấp. Jack, mã số 202, hoàn thành mục tiêu giết Keegan nhưng sau đó bị Edmund hạ gục. Philip, mã số 203, lợi dụng tất cả những người còn lại, lấy thi thể Jack rồi biến mất. Edmund Reed, mã số 204, giết được Jack nhưng bị thương nặng và bị Philip bỏ lại. Tình trạng cuối cùng của ông chưa được xác nhận. Không có người chiến thắng chính thức được công bố. Nhưng dưới góc nhìn của người tổ chức thí nghiệm, Jack lại là đối tượng đem đến kết quả quan trọng nhất. Hồ sơ mô tả hắn là một tội phạm bẩm sinh không bị trói buộc. Trong suốt trò chơi, 3 người còn lại đều phải suy nghĩ lại về đúng và sai. Keegan muốn bảo vệ công lý nhưng sử dụng chất độc và tự mình đưa ra phán quyết. Edmund muốn tuân theo pháp luật nhưng cuối cùng từ bỏ quy trình và tự tay giết nghi phạm. Philip nói về khoa học và phòng ngừa tội phạm nhưng lại tiếp tay cho một vụ giết người để thỏa mãn nỗi ám ảnh cá nhân. Chỉ có Jack không hề dao động. Hắn biết mình đang làm gì. Hắn biết hành động đó bị xem là tội ác. Hắn vẫn thực hiện mà không cảm thấy hối hận. Người đại diện cho pháp luật, người tự phong mình là thẩm phán, kẻ phạm tội và người nghiên cứu tội phạm cuối cùng đều trở thành một phần của cùng một vụ án. Có lẽ đây chính là câu trả lời mà người tổ chức trò chơi số 2 muốn tìm kiếm. Khi pháp luật tồn tại lỗ hổng, khi người thực thi không còn tin vào quy trình, và khi kẻ nghiên cứu tội ác bắt đầu ngưỡng mộ chính tội ác ấy, ranh giới giữa người xét xử và kẻ phạm tội sẽ dần biến mất. Bởi bên trong trang viên Oletus không phải Hunter nào cũng mang hình dạng của một con quái vật. Đôi khi, Hunter chỉ là một người tin rằng mục đích của mình đủ cao cả để biện minh cho tất cả những gì họ đã làm. Trong trò chơi số 2, cả 4 người đều từng trở thành Hunter trong mắt một người khác. Và đó là toàn bộ diễn biến cốt truyện của trò chơi số 2. Nếu có gì sai sót, hãy góp ý cho mình biết ở dưới phần bình luận và đừng quên nhấn like, theo dõi và chia sẻ cho những người thân bạn bè của bạn cùng xem nhé. Và mình là Lo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.